Cập nhật về căng thẳng châu Âu, Nga nói vùng Belgorod ghi nhận xấp xỉ 200 vụ tấn công của lực lượng không quân Ukraine. Nga tấn công các kho đạn Ukraine trong đêm, thành phố Mariupol hứng tên lửa tầm xa. Ukraine cáo buộc Nga dàn dựng sự cố hạt nhân ở Zaporizhia trong vài giờ nữa. Ông Lukashenko nói vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga đang đến Belarus, EU cảnh báo rắn. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc lo ngại về leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Phiến quân Indonesia dọa bắn phi công New Zealand nếu bị từ chối đàm phán. Giới chức Mexico tìm thấy 175 người di cư trong xe tải gần biên giới phía Nam. Công nghệ sinh học điện tử giúp người khuyết tật cảm giác hơi ấm ở bàn tay giả. Úc khai mạc lễ hội ánh sáng Vivid Sydney với cách kể chuyện bằng nghệ thuật đặc sắc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xin chào quý vị, Hồng có rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế, những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng với các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi tới quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Chính quyền ở vùng Belgorod thuộc Nga đã ghi nhận khoảng 200 vụ tấn công của lực lượng không quân Ukraine trong 24 giờ qua. Tuyên bố được thống đốc khu vực Vyacheslav Gregov viết trên Telegram ngày 26 tháng 5 theo TASS. Quận Kryvoronsky hứng chịu nhiều cuộc tấn công bằng súng cối và pháo binh. Một điểm biên giới cũng bị tấn công, đường xá và vỉa hè bị hư hại. Thị trấn Kryvoron cũng hứng chịu hỏa lực, làm hư hại 5 ngôi nhà riêng. Cũng theo thống đốc, 6 quả đạn đã được bắn vào khu định cư Klotovo, phá hủy hoàn toàn một ngôi nhà riêng và làm vỡ cửa sổ của 2 ngôi nhà khác. Ngoài ra, khu vực này đã bị tấn công bằng máy bay không người lái UAV và tên lửa. Một UAV và 2 tên lửa đã bị bắn hạ. Ông Blackrock lưu ý. Theo vị quan chức, tổng cộng, quân đội Ukraine đã thực hiện khoảng 200 cuộc tấn công vào vùng Belgorod trong ngày qua, sử dụng hệ thống pháo binh và nhiều bệ phóng tên lửa, không có thương vong về dân thường. Bộ Quốc phòng Nga ngày 26 tháng 5 thông báo đã tiến hành một cuộc tấn công trong đêm nhằm vào các kho đạn của Ukraine. Nga đã đạt được mục tiêu của cuộc tấn công, một cơ sở nhắm tới đều bị trúng hỏa lực. Reuters dẫn lời người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Nga, Igor Konashenkov thông báo. Ở diễn biến khác, theo CNN, thành phố Mariupol do Nga kiểm soát cũng ghi nhận các vụ nổ vào tối ngày 26 tháng 5. Hiện chưa rõ chính xác nguyên nhân các vụ nổ. Hội đồng thành phố Mariupol thông báo, nhà máy thép Azovstal đã hứng chịu các cuộc tấn công. Chúng tôi đang đợi một số tin tốt, hội đồng cho biết trên mạng xã hội. Trong khi đó, cũng có các cuộc pháo kích từ phía Ukraine vào tối thứ Sáu, theo Trung tâm Phối hợp và Kiểm soát chung của Cộng hòa Nhân dân Donetsk (TBA) tự xưng. Trung tâm này cho biết, quân đội Ukraine đã phóng 2 tên lửa tầm xa vào Mariupol từ phía Tây Bắc vào khoảng 8 giờ 10 tối. Mariupol đã thành một điểm tập trung quan trọng của các lực lượng Nga ở miền Nam Ukraine và là nơi các đoàn xe quân sự của Nga thường xuyên đi qua. Chiến hạm Nga đập tan cuộc tấn công ở Biển Đen đã cập cảng Sevastopol vào ngày 26 tháng 5. Trước đó, theo Bộ Quốc phòng Nga, 3 xuồng cao tốc của Ukraine đã tấn công tàu Nga Ivan Kursk gần eo biển Bosphorus. Thuyền trưởng Nga Igor Taran tuyên bố đã thành công phá hủy các xuồng của Ukraine. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Ukraine ngày 25 tháng 5 công bố một đoạn video cho thấy tàu chiến Nga bị xuồng cảm tử của Ukraine tông phải. Theo Bộ Quốc phòng Nga, chiến hạm Ivan Kursk làm nhiệm vụ bảo vệ các đường ống dẫn khí Nord Stream và Blue Stream vận chuyển khí từ Nga đến Thổ Nhĩ Kỳ. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, con tàu đã trở về căn cứ ở Sevastopol. Tuyên bố của bộ này cho hay. Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày 26 tháng 5 thông báo, Ukraine đã đạt được tiến bộ đáng kể về vấn đề nâng cấp lực lượng hàng không cho Ukraine. Nhà lãnh đạo đưa ra tuyên bố trong một bài phát biểu thường ngày, nhưng không đi sâu vào chi tiết. Trước đó, cũng trong hôm thứ Sáu, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte khẳng định nước này đang xem xét nghiêm túc việc gửi máy bay chiến đấu F-16 tới Ukraine, nhưng chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Hà Lan chuẩn bị huấn luyện các phi công Ukraine đã tiêm kích F-16, một động thái phối hợp với Bỉ, Đan Mạch và Vương quốc Anh. Tổng thống Mỹ Joe Biden tuần trước đã tán thành các chương trình đào tạo phi công Ukraine là F-16.
Ông Zelensky cũng đảm bảo với chủ nhân Nhà Trắng rằng Ukraine sẽ không triển khai các chiến đấu cơ tấn công lãnh thổ Nga. Dù nhấn mạnh ý định hỗ trợ Kiev đánh bại Moscow, nhưng phương Tây cũng không muốn gây ra một cuộc đối đầu giữa Liên minh NATO và Nga, theo Reuters. Bộ Quốc phòng Ukraine ngày 26 tháng 5 cảnh báo Nga đang lên kế hoạch làm giả một sự cố hạt nhân tại nhà máy điện Zaporizhzhia trong vài giờ nữa. Theo bộ này, thông tin tình báo của Ukraine còn cho thấy Nga muốn buộc xảy ra một lệnh ngừng bắn trong khu vực và đổ lỗi cho Ukraine về sự cố tại nhà máy. Mục tiêu của Nga là nhằm khiêu khích cộng đồng quốc tế và tiến hành một cuộc điều tra để yêu cầu ngừng bắn. Nga sẽ tận dụng thời gian này để tái triển khai nhân lực và ngăn chặn cuộc phản công của Ukraine. Bộ Quốc phòng Ukraine nói thêm, cũng theo Kiev, Nga đã phá hoại kế hoạch luân chuyển nhân viên của phái bộ giám sát cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA tại nhà máy điện. Đến sáng 27 tháng 5, IAEA vẫn chưa đề cập đến bất kỳ sự gián đoạn nào tại nhà máy. Hiện phía Nga chưa bình luận về cáo buộc trên. Không lâu sau khi phát động chiến dịch quân sự, Nga đã chiếm được nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Kể từ đó, khu vực này liên tục hứng chịu pháo kích. Theo NHK, Tổng thống Alexander Lukashenko thông báo vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga đang được vận chuyển đến Belarus. Động thái diễn ra sau khi Moscow và Minsk đã ký một thỏa thuận triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tại Belarus. Trước đó, vào tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã công bố kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tới đồng minh. Ông cho biết có kế hoạch hoàn thành xây dựng một cơ sở lưu trữ chuyên dụng trước tháng 7. Theo NHK, động thái được nhiều người coi là lời cảnh báo đối với các nước phương Tây đang tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Mỹ đã lên án mạnh mẽ bước đi này. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố, như chúng tôi đã nói rõ, việc sử dụng vũ khí hóa học, sinh học hoặc hạt nhân trong xung đột sẽ phải gánh chịu những hậu quả nặng nề. EU ngày 26 tháng 5 cũng lên án thỏa thuận giữa Moscow và Minsk, gọi đó là bước đi dẫn đến sự leo thang cực kỳ nguy hiểm. Belarus là bên đồng lõa trong cuộc chiến bất hợp pháp và vô cớ của Nga ở Ukraine. Cơ quan hành động đối ngoại châu Âu cho biết, đồng thời kêu gọi Minsk đảo ngược các quyết định vì động thái chỉ góp phần làm gia tăng căng thẳng trong khu vực và làm suy yếu chủ quyền của Belarus. Theo EU, bất kỳ nỗ lực làm tình hình leo thang sẽ vấp phải phản ứng mạnh mẽ từ khối này. Reuters ngày 26 tháng 5 dẫn lời một thượng nghị sĩ Mỹ cấp cao nhận định, nếu Washington không hỗ trợ đủ cho Ukraine trong cuộc chiến chống Nga, điều đó sẽ gửi tín hiệu đến Trung Quốc rằng Bắc Kinh có thể tấn công đảo Đài Loan. Nghị sĩ đảng Cộng hòa Lindsey Graham đưa ra tuyên bố này trong chuyến thăm tới Kiev sau khi ông gặp Tổng thống Zelensky. Theo nghị sĩ, Tổng thống Joe Biden nên gửi thêm vũ khí cho Ukraine. Không thể lùi bước trong việc hỗ trợ Ukraine. Nếu chúng ta thất bại ở đây, Đài Loan sẽ gặp nguy hiểm, ông Graham nói với báo giới. Nghị sĩ nhận định, để cuộc phản công của Ukraine thành công, Kiev cần nhiều khí tài tốt hơn, như tiêm kích F-16 và vũ khí tầm xa. Bắc Kinh luôn xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và có thể thu hồi bằng vũ lực nếu cần thiết. Các lực lượng vũ trang Trung Quốc đã tiến hành tập trận bắn tên lửa gần hòn đảo sau khi cựu chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đến thăm Đài Bắc. Bắc Kinh cũng cắt đứt liên lạc quân sự với Washington. Quan hệ hai ông lớn có nhiều dấu hiệu khởi sắc sau cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Joe Biden và Tập Cận Bình vào năm ngoái. Tuy nhiên, quan hệ Mỹ-Trung lại gặp trắc trở sau sự cố khinh khí cầu bị bắn rơi. Đài CCTV đưa tin, Trung Quốc lo ngại về tình hình leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên do một nhóm các nước kinh động. Phát biểu ngày 26 tháng 5, Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh cho biết, gần đây, căng thẳng tiếp tục leo thang trên bán đảo Triều Tiên khi Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc thúc đẩy hợp tác quân sự. Ba quốc gia đã tiến tới chia sẻ thông tin tình báo theo thời gian thực về hoạt động của tên lửa Triều Tiên, đồng thời tăng cường hợp tác ba bên, tổ chức các cuộc tập trận phòng thủ tên lửa với nhiều quốc gia. Ngoài ra, Mỹ và Hàn Quốc cũng đã tổ chức các cuộc tập trận bắn đạn thật lớn nhất từ trước đến nay và áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Triều Tiên. Ngoài ra, cuộc họp đầu tiên của nhóm tư vấn hạt nhân Mỹ-Hàn Quốc có thể được tổ chức vào đầu tháng 6 tới. Đồng thời, sách trắng quốc phòng của Nhật Bản đã gọi Triều Tiên là mối đe dọa nghiêm trọng hơn. Mặt khác, truyền thông Triều Tiên đã đăng một số bài bình luận lên án Washington xây dựng liên minh quân sự Mỹ-Nhật-Hàn, thúc đẩy chia sẻ hạt nhân kiểu NATO và tạo ra một phiên bản NATO của châu Á, đặt ra một mối đe dọa lớn đối với hòa bình và an ninh thế giới. Trung Quốc luôn chú ý đến những diễn biến gần đây trên bán đảo Triều Tiên và lo ngại về hành động của các bên liên quan nhằm tập hợp nhóm quân sự, tổ chức nhiều cuộc tập trận khiêu khích và tăng cường răn đe cũng như chia sẻ thông tin tình báo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói thêm. Những hành động nói trên sẽ không giúp xoa dịu tình hình trên bán đảo. Chúng sẽ làm gia tăng cuộc đua vũ trang, phá hoại hệ thống không phổ biến hạt nhân cũng như hòa bình, ổn định ở khu vực. Bà Mao nhấn mạnh. Các phiến quân ở khu vực Papua của Indonesia đe dọa sẽ bắn phi công người New Zealand nếu các quốc gia không tuân thủ yêu cầu của họ. Bắt đầu các cuộc đàm phán độc lập trong vòng 2 tháng. Tuyên bố được nhóm này đưa ra trong một video ngày 26 tháng 5. Đoạn video được chia sẻ bởi người phát ngôn của nhóm phiến quân này cho thấy viên phi công bị bắn làm con tin trong thiều thụy, đang cầm lá cờ Morning Star Flag, biểu tượng của nền độc lập của Tây Papua. Theo viên phi công, phe ly khai muốn các nước khác ngoài Indonesia tham gia đối thoại về nền độc lập của Papua. Đại diện của quân đội giải phóng quốc gia Tây Papua, cánh vũ trang của phong trào Papua tự do, cho biết trong một video khác rằng họ không theo đuổi tiền mà là quyền chủ quyền của họ. Hiện Indonesia và Đại sứ quán New Zealand tại Jakarta chưa bình luận về thông tin trên. Chính quyền Indonesia trước đây cho biết họ đang ưu tiên đàm phán hòa bình để đảm bảo việc thả viên phi công, nhưng gặp khó khăn trong việc tiếp cận địa hình vùng cao, bị cô lập và hiểm trở. Còn tại Palestine, các ứng cử viên có liên kết với nhóm chiến binh Hồi giáo Hamas đã giành được phần lớn số ghế trong hội đồng sinh viên đại học vào hôm 24 tháng 5. Cuộc bỏ phiếu kín tại các trường đại học hiện được xem như cuộc thăm dò hiếm hoi về tình cảm chính trị của người trẻ ở Palestine, giữa lúc các cuộc bầu cử quốc hội đã vắng bóng trong gần 2 thập kỷ. Trong một khuôn viên được trang trí các biểu ngữ chính trị vàng, đỏ và xanh, các ứng cử viên có liên quan đến chiến binh Hamas đã thắng được 25 ghế, trong số 51 ghế trong hội đồng sinh viên đại học VZ, so với 20 ghế của nhóm liên quan đến Fatah, đảng của Tổng thống Mahmoud Abbas. Không có cuộc bầu cử quốc hội nào diễn ra kể từ năm 2006. Cuộc bỏ phiếu trên cũng là một cách kiểm tra về nhịp đập chính trị tại một quốc gia bị chia rẽ về địa lý lẫn chính trị. Giữa lúc ngày càng có nhiều đồn đoán về tương lai của vị Tổng thống đã hơn 80 tuổi, Mahmoud Abbas, người đứng đầu hội đồng bầu cử và trưởng điều phối hoạt động sinh viên ở Đại học Viset Iyad Thomas nói rằng cuộc bầu cử là một cơ hội để tăng cường giá trị dân chủ trong người trẻ. Hội đồng được chọn ra sẽ đại diện cho lợi ích của sinh viên. Được biết, Tổng thống Mahmoud Abbas đã được bầu ra vào năm 2005 và đã cai trị thêm 14 năm kể từ khi mãn nhiệm kỳ. Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy hầu hết 80 người Palestine muốn Tổng thống Abbas từ chức và tăng cường dành cho sự ủng hộ cho nhóm vũ trang. Tuy nhiên, các quân đội Israel và giới chức Palestine đều hạn chế các hoạt động chính trị. Nhiều sinh viên cũng nói rằng khuôn viên đại học nằm trong những số ít địa điểm ở bờ Tây vẫn tương đối cởi mở để tổ chức các cuộc bỏ phiếu. Nhóm chiến binh Hồi giáo vốn không được phép tham gia bầu cử ở các trường đại học Gaza củng cố sự hiện diện của mình. Hồi đầu tháng này, danh sách sinh viên Hồi giáo cũng đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sinh viên tại Đại học Al-Najat ở Nablus, ngôi trường lớn ở bờ Tây. Người Palestine thực hiện quyền tự cai trị hạn chế ở khu vực bờ Tây bị chiếm đóng và hy vọng quyền này sẽ trở thành cốt lõi cho tương lai trở thành một quốc gia độc lập. Viện Di cư Quốc gia INM cho biết hôm 26 tháng 5, chính quyền Mexico đã phát hiện 175 người di cư, chủ yếu đến từ Guatemala, chen chúc trong một chiếc xe đầu kéo ở bang Chiapas, miền nam nước này. Trong một tuyên bố, INM cho biết các nhân viên xuất nhập cảnh đã nghe thấy tiếng la hét và tiếng va đập phát ra từ bên trong chiếc xe khi nó bị dừng lại tại một trạm kiểm soát ở Chiapas. INM cho biết mặc dù tài xế từ chối mở cửa sau cửa xe, nhưng khuôn mặt của những người di cư vẫn có thể được nhìn thấy rõ qua lỗ thông hơi trong khoang. Hầu hết những người di cư đến từ Guatemala, một số khác đến từ Ecuador, El Salvador và Honduras, một người đến từ Cộng hòa Dominica và một người đến từ Pakistan. Đáng chú ý, một nhóm bao gồm 28 trẻ vị thành niên không có người lớn đi cùng đến từ Guatemala và 2 người đến từ El Salvador. Những người di cư chạy trốn khỏi nghèo đói và bạo lực ở khu vực Mỹ Latin thường trả tiền cho những kẻ buôn lậu để lẻn vào Mỹ thông qua Mexico. Một nhóm bị phát hiện trong năm nay bao gồm hơn 300 người trong một xe đầu kéo ở bang Veracruz ở phía đông Mexico. Quan chức an ninh nội địa Mỹ Blas Nunez Neto cho biết tuần trước rằng việc bắt gặp người di cư ở biên giới Mỹ-Mexico đã giảm 70% kể từ khi kết thúc tiêu đề 42. Tuy nhiên, dữ liệu của Panama cho thấy số lượng người di cư đến Mỹ băng qua khu rừng rậm nguy hiểm giữa Panama và Colombia đã tăng vọt trong năm nay, nhấn mạnh thách thức mà Washington phải đối mặt khi tìm cách kiềm chế tình trạng di cư đang gia tăng. Nếu xảy ra thảm họa vỡ nợ, người dân Mỹ chịu ảnh hưởng như thế nào?
Khủng hoảng nợ công đang treo lơ lửng ở Mỹ khi chính phủ Đảng Dân Chủ và Hạ viện do Đảng Cộng Hòa nắm giữ vẫn chưa tìm được tiếng nói chung. Nếu vỡ nợ xảy ra, điều đó sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của người Mỹ như thế nào? Khi vỡ nợ xảy ra, các thị trường chứng khoán sẽ lao dốc, quỹ hưu trí và các doanh nghiệp cũng sẽ gặp khủng hoảng. Từ đó gây áp lực nặng nề cho người dân Mỹ mỗi ngày. Kết quả của điều này có thể là một thảm họa về kinh tế. Vậy, vỡ nợ bắt đầu như thế nào? Washington tự đặt giới hạn nợ liên bang hiện tại ở mức 31,1 nghìn tỷ đô la. Nếu chính phủ không thể đạt được thỏa thuận để nâng giới hạn nợ đó, Bộ Ngân khố có thể bắt đầu bỏ lỡ các khoản thanh toán theo nghĩa vụ, sớm nhất vào ngày 1 tháng 6. Thanh toán trễ hẹn có thể gây ra cú sốc chưa từng thấy cho phố Wall. Đến lúc đó, Washington sẽ chịu áp lực rất lớn trong việc tiếp tục thanh toán trái phiếu Mỹ, vốn là nền tảng cho hệ thống tài chính toàn cầu. Nhưng, ngay cả khi Bộ Ngân khố tiếp tục chi trả đúng hạn cho người giữ trái phiếu, các chuyên gia nói rằng tình trạng hỗn loạn chính trị cũng đã ươm mầm cho sự nghi kỵ đối với kinh tế Mỹ, khiến cho giá trị của hầu hết tài sản mà Mỹ sở hữu sụt giảm. Điều đó làm tăng lãi suất, khiến người dân gặp khó khăn lớn hơn để mua nhà, mua xe hay khởi nghiệp. Tổng thống Mỹ Joe Biden cảnh báo, nền kinh tế của chúng ta có thể rơi vào suy thoái nghiêm trọng. Nó sẽ tàn phá các quỹ hưu trí và tăng chi phí vay mượn. Nhưng tình hình liệu có thể còn tệ hơn? Rất có thể. Giảng viên luật Jared F. từ Đại học Oregon cho biết, tổng sản lượng quốc gia có thể giảm tới 6 hoặc 7% trong 12 tháng tới, khiến hàng triệu việc làm mất mát. Không lâu sau khi vỡ nợ, hàng trăm tỷ đô la sẽ bị rút khỏi nền kinh tế, dẫn tới những đợt sa thải ồ ạt chỉ trong vài tuần. Nơi đầu tiên bị tàn phá sẽ là các văn phòng bác sĩ, bệnh viện và công ty bảo hiểm. Tại sao? Vì từ ngày 1 tháng 6, những ngành này dự kiến nhận được khoản thanh toán xấp xỉ 47 tỷ đô la thông qua Medicare, chương trình bảo hiểm sức khỏe cộng đồng dành cho công dân cao tuổi ở Mỹ. Và vì Medicare chia nguồn quỹ cho khoảng 1/5 cơ sở y tế Mỹ, một số bác sĩ sẽ không có tiền trả cho chi phí hoạt động. Họ không phải là những người bị ảnh hưởng duy nhất. Ngày 2 tháng 6, khoảng 1/4 người nghỉ hưu ở Mỹ sẽ thức dậy với hầu bao rỗng nếu như 25 tỷ đô la từ khoản thanh toán an sinh xã hội không được chi trả. Đến ngày 9 tháng 6, khoảng 4 tỷ đô la tiền lương có thể không được trả cho một tỷ lệ lớn trong nguồn nhân lực 2 triệu nhân viên liên bang. Các trường học phụ thuộc vào 1 tỷ đô la nguồn quỹ liên bang cũng không tránh khỏi vòng xoáy. Đến lúc đó, tín nhiệm của quốc gia Mỹ có thể bị hạ cấp, tác động tới giá trị các khoản tiết kiệm của người dân. Đức và Áo hôm 25 tháng 5 đã kêu gọi một cách tiếp cận chung của EU về chính sách di cư và cảnh báo cần tránh lặp lại làn sóng người tị nạn năm 2015. Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser nói với báo chí trong một cuộc họp báo chung với người đồng cấp Áo Gerhard Kene rằng: "Tôi thấy hệ thống châu Âu cởi mở của chúng ta đang gặp nguy hiểm. Tất cả chúng tôi đều muốn một châu Âu có biên giới mở, nhưng hiện tại chúng tôi buộc phải thực hiện các biện pháp kiểm soát biên giới." Bà Kene nói thêm rằng, các quy định về tị nạn phải được thực hiện. Nếu chúng ta không ngăn chặn tình trạng lạm dụng quyền tị nạn, thì hệ thống của châu Âu sẽ không hoạt động. Và cuối cùng chúng ta sẽ không thể giúp đỡ những người cần thiết. Nữ Bộ trưởng Đức cho biết, cả hai bộ trưởng đều hy vọng về một giải pháp chung tại cuộc họp các bộ trưởng nội vụ EU tại Luxembourg vào đầu tháng 6. Theo số liệu của chính phủ Đức, nước này đã nhận hơn 110.500 yêu cầu xin tị nạn trong quý đầu tiên của năm. Tại Áo, hơn 13.600 yêu cầu đã được thực hiện trong cùng khoảng thời gian. Syria và Afghanistan là những quốc gia có nhiều người muốn xin tị nạn ở Áo, Đức. Fabrizio Fidati bị mất bàn tay phải trong một tai nạn cách đây 25 năm. Với thử nghiệm về công nghệ sinh học mới, ông đang hy vọng một ngày nào đó có thể cảm nhận hơi ấm hay cái lạnh với bàn tay giả. Người đàn ông Ý 58 tuổi này nằm trong số 27 người khuyết tật đã tham gia cuộc thử nghiệm công nghệ mới, được phát triển bởi trường đại học nghiên cứu hàng đầu của Thụy Sĩ, EFFL. Công nghệ cho phép bệnh nhân cảm nhận được nhiệt độ của các vật thể, từ độ mát của nước chảy đến hơi nóng của bếp lò, với bàn tay giả của họ. Ông Fidati cho biết, lần đầu tiên tham gia thí nghiệm, tôi cảm thấy như mình đã tìm lại được cảm giác ở bàn tay giả của mình. Với các điện cực nhiệt được đặt trên da của cánh tay còn lại, những người khuyết tật như Fidati nói rằng họ cảm thấy nóng lạnh ở bàn tay và ngón tay giả, đồng thời có thể phân biệt giữa nhựa, thủy tinh và đồng. Theo Reuters, công nghệ đã được thử nghiệm trong hơn 2 năm, không cần cấy ghép. Nó có thể được đeo trên da và kết hợp với tay giả thông thường. Chúng tôi nghĩ rằng có thể mang đến cho mọi người cảm giác tốt hơn về bàn tay và thậm chí khả năng cảm nhận những người thân yêu theo cách tự nhiên hơn. Soleiman Shokur, nhà khoa học thần kinh cấp cao tại EFFL, người dẫn dắt nghiên cứu cho biết, bước tiếp theo của nhóm nghiên cứu bây giờ là thử nghiệm thiết bị trên quy mô lớn hơn trước khi kết hợp với các công nghệ khác để cải thiện cảm giác xúc giác ở người khuyết tật. Úc khai mạc lễ hội ánh sáng Vivid Sydney với cách kể chuyện bằng nghệ thuật đặc sắc.
Ngày 26 tháng 5, nhà hát Opera Sydney và các địa danh biểu tượng khác của thành phố Úc đã trở nên rực rỡ nhiều màu sắc khi lễ hội ánh sáng Vivid thường niên chính thức bắt đầu. Nhà hát Opera Sydney được chiếu sáng bởi những bức tranh phong cảnh và thiên nhiên Úc của nghệ sĩ John Onsen, trong khi Bảo tàng Nghệ thuật đương đại trưng bày tác phẩm The Electronic Canvas của nghệ sĩ bản địa Mare Katke. Giữa lúc người Úc chuẩn bị bỏ phiếu trưng cầu dân Ý để công nhận người bản địa trong hiến pháp, thì việc các công trình lấy cảm hứng từ người bản địa trở nên vô cùng ý nghĩa. Du khách David Peterson cho biết, Bảo tàng Nghệ thuật đương đại thật tuyệt vời. Tôi yêu thích cách kể chuyện về đất nước và dòng nhạc xuyên suốt tác phẩm sắp đặt đó. Điều đó thật sự đặc biệt. Tại trụ sở hải quan, những bức tranh in hình cây cối và hoa lá nhảy múa khắp mặt tiền tòa nhà, trong khi ánh đèn sân khấu tỏa ra từ Sikola Quay. Lễ hội sẽ diễn ra trong 23 đêm, kết thúc vào ngày 17 tháng 6. Nông dân ở miền đông Tây Ban Nha hào hứng đón cơn mưa giải hạn vào ngày 24 tháng 5. Cây trồng được tưới mát sau khi hạn hán hoành hành khắp cả nước trong nhiều tháng. Các thành viên của Hiệp hội Nông dân La Junino cho biết, chúng tôi đang đối mặt với một tình huống rất đáng lo ngại, gần như mất trắng một số vụ mùa vì hạn hán. Một nông dân khác lo lắng về vụ mùa bí ngô và đậu phộng của mình, vì lượng mưa có thể không đủ cho chúng. Hiệp hội Nông dân Valencia đã ghi nhận một số thiệt hại đối với các trang trại do mưa lớn. Họ cho biết, độ ẩm quá cao và thiếu nắng có thể gây ra vấn đề đối với các loại trái cây có hạt, rau theo mùa, cam quýt và nho. Tuy nhiên, nhiều nông dân nói trong cơn mưa gần đây là một phước lành. Cơ quan Thời tiết Quốc gia Tây Ban Nha cho biết, một số địa điểm ở vùng Valencia vừa nhận lượng mưa nhiều hơn so với bất kỳ thời điểm nào trong 6 tháng trước đó. Lượng mưa trên khắp Tây Ban Nha từ tháng 10 năm ngoái đến ngày 21 tháng 5 vừa qua được ghi nhận thấp hơn 28% so với mức trung bình trong giai đoạn này. Những người biểu tình phản đối các dự án khí đốt và nhiên liệu hóa thạch của Anh đã làm gián đoạn triển lãm hoa Chelsea ở London ngày 25 tháng 5 khi họ ném bột sơn lên cây cối khắp khu vườn. Những người này thuộc tổ chức bất tuân dân sự Just Stop Oil thường phản đối sử dụng nhiên liệu hóa thạch. Trong lễ hội vừa qua, 3 người biểu tình nói với du khách rằng họ muốn chính phủ ngừng cấp phép thăm dò và khai thác dầu, khí đốt và than đá. Các du khách đã phản đối nhóm biểu tình và nhờ nhân viên an ninh can thiệp. Sau đó, nhóm biểu tình được đưa lên xe cảnh sát. Just Stop Oil, một nhóm tuyên bố hoạt động vì khí hậu, đã tổ chức một số cuộc biểu tình hỗn loạn và phá hoại, bao gồm ném súp lên bức tranh Hoa hướng dương của Vincent van Gogh tại phòng trưng bày quốc gia Anh ở London vào tháng 10 năm ngoái. Kính thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Xin được chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.